rừng ti sai sập ràm cư rừng cặp thả hà rạc cả nẹ miền liệp mân xa mà nẹ miền bồn con nông ca con lòng từ hai miền bộ rộng mà nẹ rốt xí lụ ọc nơi con nông cồng bí riêng là xây tháng ngày mùi bộ rộng nụ chánh tư nôm ọc ông bí bầy đám bay dục từ lụ con nông cồng xa về xa lầy đâm ná tư mình đò tì cồng có đã rụt tê đê cái bài cái tôm nẹ tà mùi nơi lơ đam chờ cái bài cái tôm nẹ tà nút miên môn đê chỉ tràn bụ môn tàng nút miên môn mùi đê cái bố chiến kỳ ban chúc đạ môn đê đê khẳng cào môn đê khẳng cào xua thả nẹ ná chục đạo dương môn thằng lớ bạp thà có nhóm chục mình ban triệt kết hái có chủ đạo mà đồng tiền môn tăng tì có ca vị việt tòa tề xua cái nia tờ vinh tờ một thà cầm lắng sạch rộ bọt nẹ miên án nụp hiệp giang ná bu cài đây mà đánh lá lục đạp nụ môn đê kháng cào nị dê lang thà sách khá nhông miên à nụp hiệp nà nẹ nà bàn bò rì phô nẹ nụ trời bàn prạ môi quàn riêng bì prần lần châm nài kháng môn đạp đê kháng lớ nị dê thà sách nẹ ai mình đo sách khá nhông tê ba nẹ nà si sách châm lọ rộ bọc nhông nẹ nút nâng bàn chỉ sạch đạp ba nẹ nà si sạch khẳng cài nẹ nút ba chia bộ rõ nâng bàn chia xe nà bạc đầy ba chia sạch đầy nâng bàn chia ác kẹp mà hề xây ba nẹ nà si sạch bằng tọp chữ ấn nẹ nút ba chia cổ hòa nâng bàn chia nì khlèn ba chia bọc bạch chật nâng ban chia chi tôn rộng bọc ra rì chìa các ta hà rạc bò rò lù lư bị rộng bọc môn tàng tì hài có lang tê chạp dục môn khăn lời đói bông đồng thà nâng ban chia sạch đạp hào dục môn nút tự ai phía rì dìa châm ấn chia à hà lù phía rì dìa châm ấn hài đặc lòng thiên dục tới chún sva mây sva mây prap thà sạch môn ní miên an nụp hiệp thông ná dương tăng pin nè bò rì phô nâng ban chi sạch chi a kẹo mà hề xây chô niến dục hiên tới bài sân cùng kìa dương ngom khlìa mùi tắc hai sầm bò rì phô chôn tăng tì nẹ sva mây phía rì dì nôm khía dục hiên đại đại mòn nốt túc đại bái mọt tràng hỏi cho mùi tật tăng tì nẹ tầy tê nốt miên cho lập chút bọ tật ao rồ lột là lơ mọt tràng bọn sắp dục hiên đại mòn nốt tầy bên nút miên mò đầm rầy mình nè công phong liên đầm rầy khang kraum xài tật ban khơi thiệt ẩn đạt nút chạp bạc mớ khơi ngoan ngào nâng bài có dốt từ áo thẻ rì dì ai bộ rõ pin nhạc đầy trập bồn đào mùi tật nút chia bộ côn ẩn bồn quan tài miền liêm chắp ban mòn dốt một bao ngào phần nó ca bà phiết đạm mòn ấn đai bạch hời
có đo nâu xích đầy tục rùi chìa khăn hai trò lọc tư tẻ tư lùng đạp nâu miên tạc bọc mà nẹp lệch tập chia chi tân rồi bọc mò đầm rầy nâu ban kịch thà ốc bật thà rồi bọc ạc bê na nâng lẹc bằng chào than nặng chia mò đầm rầy ban chia nẹp miên trọp sầm bạc vô sạc nâng kê lô bị cha rà nà đăng thà nâng bàn sao rìa chà xích đạch có mình đi tới tết mò đầm rầy nâu ai mò đầm rầy ban khơi tạ bọc tự đò tết luôn hời có lực hiên mòn xin ngào nốt tự bà kỳ tạ bọc có hai sạch mòn nốt dốt sạch châm lọ ai mò đầm rầy sạch khang cào ai đò phẹt gì rộp bọc mò đầm rầy xong tốt sách khăn cài ai đo phẹt gì rồi bọc mò đầm rầy khuôn ai có chàn sách bần tọp chẳng lúc chàn hài bắp đo mò đầm rầy thà nẹ công bạc cằn nếu bây thường ngày tiên nẹ nâng bán chia sạch bạp hài có chia chành tờ lúc đo thường ngày tị bầy miễn đạt xa mòn tạ riêng mùi ọng mốc làm quát krong phía riêng nạc xây ca nốc bà rì chìa trông bóng quạp ai mò đầm rầy khlanh phết chìa sạch đạt hai trông miễn bà đầm rạc thà nẹ cho lang chì đầm rầy tới chạc băng ai bà rì chìa có khlanh phết tru tra xê nà đôi bà ọng ai nông bền nông sắp tay miên sò mùi đo khliêu khlà trâu bà rì chìa sao ti vòng cột tờ mò đầm rầy đằng thang bà rì chìa sao ti vòng cột hời co chặt chanh toa cho tờ xâm lạp đắt xa mòn riêng nông bền nông bụi rì chìa à mà tàng lại ban thơ xa rê lạc cách bà rì chìa rộp bọc luôn xa rạch hài ban bạc xa khne thà bà rì chìa ca trông bà chôn nờ miên bà rì chật tiền phết rộp bọc trông đo mò đầm rầy tớp nòm khne ạ phì sai mò đầm rầy ao sai riêng khnông krong phì riêng nơ xây nụ tờ ai phẹt gì ban chi ăn kẹo mà hề xây tạ bọc ban chia chỉ tần rộp bọc ra rì chia nụ ai xôm an mô tẹt ni xôm mê ta pra thê ra nụ thê ra rò pra ọng nâng bột tạ bò rì sa tèm ọc mê ta rung chăm pra sân đập nâng sân đập rương tì sai sập pra mối cứ rướng niếng vị xa khà, xông o bạc côn, xông o côn.